Chào độc giả của L'Official, mình tên là Mỹ Anh và mình cảm thấy rất là vui khi được có mặt ở đây và được góp phần vào cái series Stay Home with L'Official. Hôm nay mình sẽ trình diễn một bài mà mình mới sáng tác và mình cũng chưa ra mắt bài này đâu. Bài này mình cũng sáng tác gần đây thôi, cái đợt dịch này. Và cái ý nghĩa của bài hát nó cũng rất là hợp với chương trình và dự án của L'Official, nên là Mỹ Anh cũng muốn giải thích một chút về ý nghĩa của bài hát. Bài hát có tiêu đề là Yên. Từ trước đến giờ là Mỹ Anh luôn cảm giác như Mỹ Anh phụ thuộc vào gia đình hay là bạn bè. Lúc nào tâm của mình cũng phải bận rộn thì mình mới cảm thấy yên tâm, mình mới cảm thấy thoải mái. Tuy nhiên trong thời gian này thì Mỹ Anh và rất là nhiều người vì dịch nên là phải ở nhà rất là nhiều và cũng phải dành rất là nhiều thời gian với bản thân mình vì không có cơ hội đi gặp gỡ bạn bè, không có cơ hội được ra ngoài đường. Hồi trước là mình cũng rất là hay sợ cái cảm giác một mình và cái cảm giác của sự tĩnh lặng ấy, kiểu nó yên tĩnh đến mức mà mình cảm thấy không thoải mái và mình cần bật một cái âm thanh gì đấy lên hoặc là mình cần đi gặp ai đấy thì mình mới cảm thấy thoải mái. Nhưng mà dần dần mình anh nghĩ là khi mà mình cảm thấy thoải mái hơn về cái sự tĩnh lặng đấy, với cái âm thanh của buổi tối khi mà mình ở một mình, thì đấy là một cái dấu hiệu của việc mình bắt đầu yêu thương bản thân hơn. Mình bắt đầu tự lập hơn, không cần phải dựa dẫm vào ai cả. Và mình không được phép ra ngoài thì mình vẫn vui bình thường. Và đấy là cái thông điệp của bài hát về cái quá trình Mỹ Anh đã tìm được niềm hạnh phúc trong bản thân mình. Còn bản chính thức thì mọi người hãy đón xem ở trên The Heroes, vì mình có diễn bài này trong vòng 3. Dường như ngủ quên và không gian bỗng như rộng thêm, vòng tay ôm lấy em và đêm lắng nghe bình yên giữa lòng em sao thay, dịu em giữa im lặng đêm nay, em với riêng mình em ngồi hiên nghe sao bỗng nhiên dịu em quá, không gian đang giấu bao điều mới lạ quanh em để bỗng nhiên bình yên thế. Vang xa anh chắc chắn dưới hiên, im nghe lo xa gió như dần dây hát, im nghe thanh ngâm vang lên anh chắc chắn dưới hiên, xin nghe nơi đây như symphony anh chắc từ đêm vang. Trong từ đêm vắng.